Chào cả nhà. Dầu dừa là một cái tinh chất chiết xuất 100% từ thiên nhiên. Nó rất là hiệu quả trong vấn đề sử dụng làm đẹp, cung cấp nhiều dưỡng chất cho chị em phụ nữ, cũng như là rất là cần thiết làm một cái sản phẩm dùng cho mùa đông, chống rạn nứt da, dưỡng ẩm, và cũng là một cái thực phẩm mà rất tốt cho trẻ em về phát triển trí não, bổ sung nhiều vitamin rất là hữu ích. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người cách làm tinh dầu dừa rất là dễ, rất là nhanh, bỏ qua rất là nhiều công đoạn, làm hao tốn rất nhiều thời gian. Và cái cách làm mà xưa nay người ta vẫn làm, đó là bắt một cái nồi nước cốt dừa to lên trên bếp và cô đặt nó. Thì bây giờ mình sẽ làm khác nha mọi người. Đây là cách làm cho những người họ ở những cái nơi mà chỉ có dừa nạo này nè, mà cái tiệm bán dừa nạo họ không có máy ép ra cái cốt dừa nguyên chất, thì mình sẽ mua cái dừa nạo này về, mình đổ nước ấm vô, mình vắt cho kỹ như thế này. Vắt kỹ, càng kỹ thì nó sẽ ra tinh dầu dừa càng nhiều. Rồi mình sẽ lọc qua rây. Đây là nước đầu, mình sẽ làm theo kiểu này. Còn nước thứ hai mình sẽ có cách để làm cho nó ra kiệt luôn cái dầu. Cái phần xác mình sẽ cho vô trong cái nồi, chút nữa mình xử lý tiếp. Bây giờ cái nồi này mình bắt lên bếp, mình sẽ quậy cho nó nóng lên, thiệt nóng lên. Rồi mình đem ra, mình sẽ đổ một tô nước vào để cho nó nguội lại, rồi cho vô trong máy sinh tố và mình sẽ xay cho nó ra kiệt, và mình sẽ lấy miếng vải để mình lọc nó qua và mình vắt cho nó ra kiệt cái cốt dừa. Nếu mình vắt trên cái rây thì nó sẽ không ra hết. Như vậy nếu mình có vải mình bỏ vô, mình vắt, mình bóp như thế này thì cái tinh dầu nó ra rất là nhiều. Hôm nay mình làm hai cách lận. Là một cách là dùng cho những bạn ở những cái nơi mà họ không có bán sẵn cái nước ép dầu dừa đó, thì mình sẽ làm cách này và mua 20.000 mà mình chút nữa mình làm ra thành phẩm mọi người sẽ thấy nha. Nó sẽ rất là nhiều nè. Còn cái phần xác này thì nó đã kiệt rồi, mình bỏ nó đi. Rồi bây giờ mình sẽ lọc qua một lần nữa qua cái rây. Sau đó mình cho tất cả vào trong cái nồi, mình đậy nắp. Rồi cái phần này mới là quan trọng nè, mình cho vào tủ lạnh để cho cái phần dầu nó sẽ lên phần ván về cô đặc này nè, sẽ nổi lên trên. Thay vì hôm trước mình có thấy một bạn ở trên Facebook bạn bán dầu dừa online, và ai đặt hàng thì bạn sẽ làm. Tuy nhiên bạn bắt một cái nồi to như thế này lên trên bếp và bạn nấu thì rất là tốn công và củi lửa. Thì với cách làm này mình bỏ vô trong tủ lạnh mấy tiếng đồng hồ thì nó sẽ nổi cái ván này lên, thì mình sẽ chiết được cái phần quan trọng tạo ra dầu dừa, và mình sẽ đỡ tốn công, tốn củi lửa để đi cô đặt cả một cái nồi to như thế này. Mọi người thấy chưa? Cách làm này nó sẽ giảm đi rất là nhiều cái công đoạn. Và đây là cái cách làm nhanh nhất mà mình thấy, thử nghiệm nhiều cách thì đây là cách hiệu quả nhất. Sau khi vớt cái phần này mình cho hết vào trong cái nồi cơm điện nè. Mình sẽ bắt lên, bật nút nấu giống như là mình nấu cơm vậy đó. Và khoảng 15 đến 30 phút là sẽ bật qua nút vàng. Rất là nhanh chóng và nó thơm cả nhà luôn. Và mọi người thấy cái phần tinh dầu dừa nó đã nổi lên trên nè. Đó. Chỉ có 20.000 đồng thôi mà mình chiết được chừng đây tinh dầu dừa nè. Và cái phần mà còn lại ở bên dưới của cái nồi nước hồi nãy mình có thể dùng để nấu chè chuối, chè bưởi hay là chè khoai dẻo, vân vân. Mình lọc cái tinh dầu dừa này qua cái rây để nó gạn cái phần thô đó. Cái phần ở dưới này mọi người thấy không? Mình đổ cái chén to này qua cái chén nhỏ này. Để chút nữa mình làm theo cách thứ hai, mình coi so sánh hai chén thử là cái cách nào hiệu quả hơn nha. Rồi cái này là cái cốt dừa nguyên chất nè, người ta ép 30.000 mình mua ở ngoài tiệm đó.
người ta có máy người ta ép luôn. Mình mua về mình không có lọc gì cả, mình đổ thẳng vào nồi cơm điện mình nấu luôn. Thì khoảng nửa tiếng là mình sẽ có nè cái tinh dầu dừa nè, đó nó hiện lên. Và cái phần thô ở dưới mọi người thấy là nó nhiều hơn là cái cách mà hồi nãy mình vắt. Đó, mình sẽ chắc ra cái chén, nó rất là thơm luôn. Đây phần tinh và đây là phần thô nè. Cái phần cơm này nó rất là ngon luôn. Mình vét ra một cái chén. Phần này mình có thể dùng để làm bánh nè, kho cá, kho thịt, nó rất là ngon. Mình coi mình ép thử còn miếng tinh dầu nào không. Không thì mình sẽ cất cái chén này vào trong tủ lạnh nè. Lúc mình kho cá mình bỏ vào một muỗng hay là kho thịt, hoặc là mình sẽ trộn với bột làm bánh, nó rất là ngon mọi người. Hoặc là ăn không cũng được nha, nó béo và đậm đà. Và đây là cái chén mình làm theo cách là mua nước cốt dừa sẵn. Còn đây là 20.000 mà nó nhiều hơn 30.000, mọi người thấy chưa. Và mình sẽ dùng hai cái chén này mình đổ hết vào trong cái ly giấy. Dùng cái ly giấy thì mình sẽ dễ chế chiết vào trong cái chai nhỏ đó. Mình chừa cái phần cặn lại, xong rồi lát hồi mình sẽ gom nó lại rồi mình chiết vô chai nhỏ. Rồi, bây giờ mình đổ vô cái chai này. Một cái chai này nếu mình mua thì mình cũng không dám chắc là người ta có không pha trộn hay không, hay nó cái độ nguyên chất của nó như thế nào. Nhưng với cách làm này thì cái dầu dừa này nè, mình đã để được trong 1 năm mà nó không có bị hư, từ 6 tháng đến 1 năm. Và cái chai này thì một mình xài khoảng 3 tháng, nhưng mà nếu mà ba mẹ con mà xài thì khoảng 1 đến 2 tháng. Dưỡng môi, dưỡng tay và vừa đắp mặt nạ. Mình lấy thử một giọt nha. Nè mọi người nhìn nè, cái giọt của nó trong veo và nó rất là thơm, nó béo, nó không có màu gì cả, nó không có màu vàng màu gì hết, nó chỉ trong veo như vậy thôi. Còn hai cái phần cặn của cái chén hồi nãy đó mình sẽ dồn vào trong cái ly và mình bơm nó ra để mình chiết qua cái chai nhỏ mình dùng trước. Thì cái phần chai nhỏ này nè cũng rất là tiện khi mình chiết vào và mình mang đi xa, khi đi du lịch hay là Tết về quê đó, lạnh đó, mình dùng mình dưỡng tay chân, dưỡng môi cũng như là dưỡng da rất là hiệu quả. Với cái số tiền là 50.000, làm bằng hai phương pháp khác nhau. Đây là món quà gửi tặng tất cả những người phụ nữ. Chúng ta có thể làm đẹp và bằng những cách làm rất là dễ dàng và nhanh chóng. Và chúc mọi người làm dầu dừa thành công, cũng như thấy công thức hữu ích nhớ like, share, chia sẻ cho nhiều người cùng làm và đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới. Tạm biệt, hẹn gặp lại.